Em tự nhủ rằng anh không Lộn rồi má, lộn rồi. Vô lại nè, 1, 2, 3. Tết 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 đến rồi, Tết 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 đến rồi, Tết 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 đến rồi, Tết đến trong tim mọi người. Nhân dịp năm mới Tết đến, Nguyên Tây Ninh xin cảm ơn tất cả các bạn đã cùng đồng hành với Nguyên Tây Ninh trong suốt một năm vừa qua. Và chúc cho mọi người có một cái năm 2026 thật là bùng nổ nha. Năm nay đặc biệt Nguyên Tây Ninh không chỉ có bánh tráng mà còn có cả chương trình mua bánh tráng thử vận may với các đơn hàng từ 250k đến 550k. Các bạn sẽ được bóc một bao lì xì đến từ bản bốc thăm trúng thưởng của nhà Nguyên Tây Ninh nè. Và để mở vé đầu năm, Nguyên Tây Ninh có ra các loại như là bánh tráng sợi trộn sẵn và bánh tráng dẻo trộn sẵn full topping. Mọi người đến đây mua một lần vừa được có bánh ngon nè, vừa được quà mang về. Nhanh chân tới với Nguyên Tây Ninh.